giao hàng cho idol sẽ như thế nào. Đây anh em, thì hôm nay trời thấy nó cũng hơi mát mát nè ha. Đi qua Vĩnh Long giao một bé ghét albino. Đi một hồi sau nó lạc qua bên Cần Thơ luôn, khách bên tới Cần Thơ lận anh em ơi, cứ tưởng ở Vĩnh Long. Tới nhà ai thấy quen quen nè anh em. Đó, thì nói chung là cũng giao cho khách rồi nè anh em. Khách kiểm tra kỹ càng bé ha, móng rồi, nói chung khách rất là ưng cái màu của bé này luôn. Rồi ha, xong chúc mừng bé về nhà mới.